Tôi sẵn sàng đón nhận sự dồi dào về tiền bạc ngay bây giờ. Sự thịnh vượng bắt đầu trong tâm trí của chúng ta. Những câu thần chú về tiền bạc giúp những suy nghĩ và niềm tin của chúng ta kết nối với linh hồn sâu thẳm trong chúng ta. Từ đó, loại bỏ những niềm tin đang cản trở dòng chảy tài chính dồi dào, mở rộng và khơi gợi những suy nghĩ và cho phép chúng ta dễ dàng nhận được sự thịnh vượng mà chúng ta mong muốn. Bạn hãy lắng nghe video này mỗi ngày để thay đổi tư duy về tiền bạc và mang lại sự thịnh vượng thực sự. Tôi yêu tiền, tiền yêu tôi. Tôi thu hút tiền và tiền thu hút tôi. Càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Càng thông minh, tôi càng có nhiều tiền. Càng khôn ngoan, tôi càng có nhiều tiền. Càng tử tế, tôi càng có nhiều tiền. Càng bình tĩnh, tôi càng có nhiều tiền. Càng bao dung, tôi càng có nhiều tiền. Biết ơn vũ trụ đã cung cấp cho tôi nguồn tiền không giới hạn. Tiền đến với tôi từ nhiều nguồn khác nhau. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Tôi sẵn sàng đón nhận sự dồi dào về tiền bạc ngay bây giờ. Vũ trụ rất phong phú và không có giới hạn. Vũ trụ luôn đáp ứng mọi nguyện vọng của tôi. Mọi hành động của tôi đều tỏa ra nguồn năng lượng dồi dào và thịnh vượng. Tiền tài đến với tôi rất dễ dàng và không giới hạn. Tôi thành công trong mọi lĩnh vực tôi làm. Tôi luôn được vũ trụ trợ lực trong mọi việc. Tôi luôn gặp quý nhân mang đến cơ hội và may mắn cho tôi. Dòng chảy năng lượng tiền bạc đang tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi thu hút tiền một cách dễ dàng. Tôi xứng đáng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn thu hút vận may, tôi tự do về tài chính. Thu nhập của tôi vượt quá chi phí của tôi. Tôi xứng đáng được trả công cho kỹ năng, thời gian và kiến thức của mình. Tôi có mối quan hệ tích cực với tiền bạc. Tôi kiếm tiền dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi. Tôi thu hút tiền và tiền thu hút tôi. Tôi tự do về tài chính. Tôi dễ dàng chinh phục những mục tiêu tiền bạc của mình. Tôi nhận được những khoản tiền bất ngờ. Vũ trụ cung cấp cho tôi nguồn tiền không giới hạn. Công việc kinh doanh của tôi đang phát triển mạnh mẽ. Tôi xứng đáng với tất cả sự giàu có mà tôi mong muốn.
càng biết ơn tôi càng có nhiều tiền hơn. Càng cho đi, tiền lại đến với tôi nhiều hơn. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Tiền đến với tôi thật dễ dàng. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên, tăng lên, tăng lên mỗi ngày. Tôi đang sống trong sự thịnh vượng, giàu có, đủ đầy. Càng tiêu xài tiền, tiền lại đến với tôi ngày càng nhiều hơn. Mỗi ngày là một ngày may mắn với tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn vũ trụ luôn yêu thương, che chở và bảo vệ cho tôi. Tôi yêu tiền, tiền yêu tôi. Tôi thu hút tiền và tiền thu hút tôi. Càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Càng thông minh, tôi càng có nhiều tiền. Càng khôn ngoan, tôi càng có nhiều tiền. Càng tử tế, tôi càng có nhiều tiền. Càng bình tĩnh, tôi càng có nhiều tiền. Càng bao dung, tôi càng có nhiều tiền. Biết ơn vũ trụ đã cung cấp cho tôi nguồn tiền không giới hạn. Tiền đến với tôi từ nhiều nguồn khác nhau. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Tôi sẵn sàng đón nhận sự dồi dào về tiền bạc ngay bây giờ. Vũ trụ rất phong phú và không có giới hạn. Vũ trụ luôn đáp ứng mọi nguyện vọng của tôi. Mọi hành động của tôi đều tỏa ra nguồn năng lượng dồi dào và thịnh vượng. Tiền tài đến với tôi rất dễ dàng và không giới hạn. Tôi thành công trong mọi lĩnh vực tôi làm. Tôi luôn được vũ trụ trợ lực trong mọi việc. Tôi luôn gặp quý nhân mang đến cơ hội và may mắn cho tôi. Dòng chảy năng lượng tiền bạc đang tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi thu hút tiền một cách dễ dàng. Tôi xứng đáng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn thu hút vận may. Tôi tự do về tài chính. Thu nhập của tôi vượt quá chi phí của tôi. Tôi xứng đáng được trả công cho kỹ năng, thời gian và kiến thức của mình. Tôi có mối quan hệ tích cực với tiền bạc. Tôi kiếm tiền dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi. Tôi thu hút tiền và tiền thu hút tôi. Tôi tự do về tài chính. Tôi dễ dàng chinh phục những mục tiêu tiền bạc của mình. Tôi nhận được những khoản tiền bất ngờ.
vũ trụ cung cấp cho tôi nguồn tiền không giới hạn. Công việc kinh doanh của tôi đang phát triển mạnh mẽ. Tôi xứng đáng với tất cả sự giàu có mà tôi mong muốn. Càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền hơn. Càng cho đi, tiền lại đến với tôi nhiều hơn. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Tiền đến với tôi thật dễ dàng. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên, tăng lên, tăng lên mỗi ngày. Tôi đang sống trong sự thịnh vượng, giàu có, đủ đầy. Càng tiêu xài tiền, tiền lại đến với tôi ngày càng nhiều hơn. Mỗi ngày là một ngày may mắn với tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn vũ trụ luôn yêu thương, che chở và bảo vệ cho tôi. Tôi yêu tiền, tiền yêu tôi. Tôi thu hút tiền và tiền thu hút tôi. Càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền. Càng cho đi, tôi càng có nhiều tiền. Càng thông minh, tôi càng có nhiều tiền. Càng khôn ngoan, tôi càng có nhiều tiền. Càng tử tế, tôi càng có nhiều tiền. Càng bình tĩnh, tôi càng có nhiều tiền. Càng bao dung, tôi càng có nhiều tiền. Biết ơn vũ trụ đã cung cấp cho tôi nguồn tiền không giới hạn. Tiền đến với tôi từ nhiều nguồn khác nhau. Tiền đến với tôi một cách dễ dàng. Tôi sẵn sàng đón nhận sự dồi dào về tiền bạc ngay bây giờ. Vũ trụ rất phong phú và không có giới hạn. Vũ trụ luôn đáp ứng mọi nguyện vọng của tôi. Mọi hành động của tôi đều tỏa ra nguồn năng lượng dồi dào và thịnh vượng. Tiền tài đến với tôi rất dễ dàng và không giới hạn. Tôi thành công trong mọi lĩnh vực tôi làm. Tôi luôn được vũ trụ trợ lực trong mọi việc. Tôi luôn gặp quý nhân mang đến cơ hội và may mắn cho tôi. Dòng chảy năng lượng tiền bạc đang tuôn chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi thu hút tiền một cách dễ dàng. Tôi xứng đáng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn thu hút vận may. Tôi tự do về tài chính. Thu nhập của tôi vượt quá chi phí của tôi. Tôi xứng đáng được trả công cho kỹ năng, thời gian và kiến thức của mình. Tôi có mối quan hệ tích cực với tiền bạc. Tôi kiếm tiền dễ dàng. Tôi yêu tiền và tiền yêu tôi.
Tôi thu hút tiền và tiền thu hút tôi. Tôi tự do về tài chính. Tôi dễ dàng chinh phục những mục tiêu tiền bạc của mình. Tôi nhận được những khoản tiền bất ngờ. Vũ trụ cung cấp cho tôi nguồn tiền không giới hạn. Công việc kinh doanh của tôi đang phát triển mạnh mẽ. Tôi xứng đáng với tất cả sự giàu có mà tôi mong muốn. Càng biết ơn, tôi càng có nhiều tiền hơn. Càng cho đi, tiền lại đến với tôi nhiều hơn. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Tiền đến với tôi thật dễ dàng. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên, tăng lên, tăng lên mỗi ngày. Tôi đang sống trong sự thịnh vượng, giàu có, đủ đầy. Càng tiêu xài tiền, tiền lại đến với tôi ngày càng nhiều hơn. Mỗi ngày là một ngày may mắn với tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn vũ trụ luôn yêu thương, che chở và bảo vệ cho tôi. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn.